Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và rèn kỹ năng giải bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay, đó là bài luyện tập trung. Bài tập 3.28 là rút gọn các biểu thức sau. Phần A, 5 cộng 3 căn 5 trên căn 5 trừ đi 1 trên căn 5 trừ 2. Ta nhận xét thấy ở cái biểu thức thứ nhất, chúng ta lấy trên tử căn 5 làm nhân tử chung sẽ rút gọn được dưới mẫu. Do đó, ta lấy căn 5 làm nhân tử chung thì còn căn 5 cộng 3, dưới mẫu là căn 5. Còn ở cái biểu thức thứ hai, trừ 1 trên căn 5 trừ 2 thì chúng ta thực hiện nhân cả tử và mẫu với liên hợp của mẫu. Tức là bằng 1 nhân với căn 5 cộng 2, dưới mẫu là căn 5 trừ 2 nhân căn 5 cộng 2. Ở biểu thức thứ nhất chúng ta thực hiện rút gọn căn 5 đi thì được còn lại là căn 5 cộng 3. Trừ đi. Cái biểu thức thứ hai trên tử là căn 5 cộng 2. Dưới mẫu là căn 5 bình trừ 2 bình. Như vậy bằng căn 5 cộng 3 trừ đi. Trên tử là căn 5 cộng 2. Dưới mẫu là căn 5 bình là 5 trừ 2 bình là 4. Như vậy nó là 5 trừ 4. 5 trừ 4 thì bằng 1, cho nên mẫu bằng 1 thì ta bỏ đi. Vậy còn căn 5 cộng 3 trừ đi căn 5. Căn 5 cộng 2 này trong ngoặc đằng trước có dấu trừ cho nên chúng ta phải bỏ dấu ngoặc. Thì phải đổi dấu các số hạng trong ngoặc. Như vậy nó mới là trừ căn 5 trừ 2. Thực hiện căn 5 trừ căn 5 triệt tiêu, còn 3 trừ 2 thì bằng 1. Như vậy kết quả bài toán phần A là bằng 1. Ta sang phần B. Căn thức bậc 2 của căn 7 trừ 2 tất cả bình. Trừ đi căn 63 cộng với căn 56 trên căn 2. Thì trong phần B này có phần chúng ta thực hiện 3 kiến thức. Kiến thức thứ nhất là căn A bình bằng trị đối A. Trường hợp thứ hai, căn 63 ta phân tích ra và đưa thừa số ra ngoài dấu căn. Trường hợp thứ ba là thực hiện chia hai căn thức bậc 2. Như vậy kết quả bằng căn của căn 7 trừ 2 tất cả bình bằng trị tuyệt đối của căn 7 trừ 2 trừ đi căn 63. Thì chúng ta phân tích ra 63 là 9 nhân 7, 9 là 3 bình phương. Như vậy bằng trừ căn của 3 bình nhân 7 cộng với căn 56 trên căn 2 thì bằng căn 56 phần 2. Trị tuyệt đối căn 7 trừ 2 thì nó chính bằng căn 7 trừ 2, bởi vì căn 7 lớn hơn 2. Rồi trừ đi căn của 3 bình nhân 7 thì 3 ra ngoài dấu căn. Như vậy bằng trừ 3 căn 7 cộng với căn của 56 trên 2 thì chính là căn của 28. Vậy bằng căn 7 trừ 2 rồi trừ đi 3 căn 7. Cộng với căn của 28 ta phân tích là 4 nhân 7, 4 là 2 bình. Như vậy nó là căn của 2 bình nhân 7. Bằng căn 7 trừ 2 trừ đi 3 căn 7. Rồi cái thừa số 2 bình ở trong căn đưa ra ngoài. Được là cộng 2 căn 7. Ta thực hiện thu gọn. Thì căn 7 cộng 2 căn 7 là 3 căn 7 trừ 3 căn 7 thì nó triệt tiêu. Như vậy kết quả cuối cùng còn số trừ 2. Như vậy đáp số phần B là trừ 2. Ta sang phần C. Là căn thức bậc 2 của căn 3 cộng căn 2 tất cả bình. Cộng với căn thức bậc 2 của căn 3 trừ căn 2 tất cả bình. Tất cả trên 2 căn 12. Ở phần này chúng ta thực hiện cái công thức căn của A bình bằng trị tuyệt đối của A. Và cái dưới mẫu thì chúng ta thực hiện phân tích. Như vậy bằng trên tử là trị tuyệt đối căn 3 cộng căn 2 cộng với trị tuyệt đối của căn 3 trừ căn 2. Dưới mẫu là 2 nhân với căn của 12 thì ta phân tích là 4 nhân với 3. 4 là 2 bình, như vậy bằng 2 căn 2 bình nhân 3. Tiếp theo chúng ta thực hiện bỏ dấu giá trị tuyệt đối và đưa thừa số ra ngoài dấu căn. Như vậy giá trị tuyệt đối căn 3 cộng căn 2 nó là căn 3 cộng căn 2. Và trị tuyệt đối căn 3 trừ căn 2 thì vì căn 3 lớn căn 2 cho nên trị tuyệt đối bằng chính nó. Dưới mẫu 2 bình đưa ra ngoài dấu căn. Như vậy được 2 nhân 2 là 4 căn 3. Trên tử chúng ta thực hiện thu gọn. Cộng trừ căn 2 triệt tiêu. Như vậy còn căn 3 cộng căn 3 là 2 căn 3. Trên dưới mẫu là 4 căn 3. Ta thực hiện chia cả tử và mẫu cho 2 căn 3. Thì kết quả còn lại là 1 phần 2. Ta sang phần D.
là căn thức bậc 3 của căn 2 cộng 1 tất cả mũ 3, rồi trừ đi 1 trên căn bậc 2 của 50. Thì ta thấy căn bậc 3 của A mũ 3 thì bằng A, như vậy nó bằng căn 2 cộng 1 rồi trừ đi 1. Dưới mẫu căn 50 ta phân tích 50 thành 25 nhân 2, 25 là 5 bình. Như vậy bằng căn bậc 2 của 5 bình nhân 2. Vậy bằng căn 2 cộng 1 trừ 1, dưới mẫu đưa 5 bình ra ngoài dấu căn được 5 căn 2. Thực hiện trên tử thu gọn cộng trừ 1, như vậy còn căn 2 trên 5 căn 2. Thực hiện chia cả tử vào mẫu cho căn 2 thì kết quả được 1/5. Ta sang bài 3.29. Tính giá trị của các biểu thức sau. Câu A là 3 căn 45 cộng 5 căn 15 trên căn 3 trừ đi 2 căn 245. Với câu A này thì chúng ta thực hiện đưa thừa số ra ngoài dấu căn và thực hiện chia căn thức bậc 2. 3 căn 45 thì phần 45 ta phân tích thành 9 nhân với 5, 9 là 3 bình. Cộng với 5 căn 15 trên căn 3 thì chúng ta lấy chia cái căn 15 chia căn 3 được căn của 15/3. Trừ đi 2 nhân với căn của 245 thì ta phân tích là 49 nhân 5, 49 chính là 7 bình. Như vậy nó bằng trừ 2 nhân căn của 7 bình nhân 5. Tiếp theo ta thực hiện đưa thừa số ra ngoài dấu căn. 3 căn 3 bình nhân 5 thì đưa 3 bình ra ngoài là 3 nhân với 3 bằng 9 căn 5 cộng với 5 căn của 15/3 chính là bằng căn 5. Trừ đi 7 bình ra ngoài là 7 nhân 2 bằng 14 căn 5. Thực hiện thu gọn bằng 9 cộng 5 trừ đi 14 tất cả nhân với căn 5. Phần hệ số 9 cộng 5 14 trừ 14 bằng 0, 0 căn 5 thì kết quả bằng 0. Ta sang phần B. Căn 12 trừ căn 4 trên căn 3 trừ 1. Trừ đi căn 21 cộng căn 7 trên căn 3 cộng 1. Rồi cuối cùng là cộng với căn 7. Ở đây chúng ta thực hiện đặt nhân tử chung. Trên tử căn 12 trừ căn 4 thì ta sẽ lấy căn 4 làm nhân tử chung. Căn 12 chia căn 4 thì còn lại là căn 3, trừ đi căn 4 chia căn 4 được 1, dưới mẫu là căn 3 trừ 1. Trên tử ở biểu thức thứ hai chúng ta cũng làm tương tự như vậy. Là trừ đi căn 21 cộng căn 7, ta lấy căn 7 làm nhân tử chung thì còn căn 3 cộng với 1, dưới mẫu là căn 3 cộng 1. Rồi cuối cùng cộng với căn 7 bên ngoài. Lúc này chúng ta thực hiện rút gọn. Biểu thức thứ nhất còn căn 4. Biểu thức thứ hai rút gọn chia cả tử và mẫu cho căn 3 thì còn là trừ căn 7 rồi cộng căn 7. Cộng trừ căn 7 thì triệt tiêu, như vậy còn căn 4 thì bằng 2. Ta sang phần C. 3 trừ căn 3 trên 1 trừ căn 3 cộng với căn 3 nhân với 2 căn 2 trừ 1 rồi cộng với căn 12. Ở biểu thức thứ nhất chúng ta thấy trên tử ta lấy căn 3 làm nhân tử chung thì còn lại là căn 3 trừ 1. Dưới mẫu là 1 trừ căn 3 thì chúng ta đổi dấu nó đi, cho vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ. Thì bằng trừ của căn 3 trừ đi 1. Cộng với ta thực hiện nhân căn 3 với 2 căn 3 trừ 1 thì được là 2 nhân căn 3 bình trừ đi căn 3. Còn cái cộng với căn 12 ta phân tích 12 là 4 nhân 3, 4 là 2 bình. Như vậy bằng căn của 2 bình nhân 3. Bằng. Ở biểu thức thứ nhất chúng ta chia cả tử vào mẫu cho căn 3 trừ 1, như vậy kết quả còn căn 3 trên dấu dưới mẫu là trừ 1 thì nó bằng trừ căn 3. Cộng với căn 3 bình là 3 nhân 2 là 6. Trừ đi căn 3 cộng với 2 bình trong căn đưa ra ngoài dấu căn là 2 căn 3. Thực hiện thu gọn. Trừ căn 3 với trừ căn 3 là trừ 2 căn 3 với cộng 2 căn 3 thì nó triệt tiêu. Còn lại cộng 6 thôi. Ta sang phần D. Căn 3 trừ 1 trên căn 2 cộng với căn 2 trên căn 3 trừ 1 trừ đi 6 trên căn 6.
Ta nhận thấy ở cái biểu thức thứ nhất chúng ta thực hiện nhân cả tử và mẫu với căn 2 để khử cái dấu căn ở dưới mẫu. Như vậy nó bằng căn 3 trừ 1 nhân với căn 2, dưới mẫu là căn 2 bình là 2. Cộng với cái biểu thức thứ hai, mẫu là căn 3 trừ 1, cho nên chúng ta nhân cả tử và mẫu với liên hợp của mẫu, tức là nhân với căn 3 cộng 1. Vậy trên tử là căn 2 nhân căn 3 cộng 1. Dưới mẫu là căn 3 trừ 1 thừa số với căn 3 cộng 1. Còn biểu thức thứ ba là trừ 6 trên căn 6, chúng ta thực hiện chia cả tử và mẫu cho căn 6. Thì kết quả còn lại là trừ căn 6. Ta thực hiện phép tính căn 3 trừ 1 nhân căn 2 thì bằng căn 6 trừ căn 2, dưới mẫu là 2, cộng với. Ta thực hiện nhân căn 2 với căn 3 cộng 1 thì được là căn 6 cộng căn 2, dưới mẫu căn 3 bình là 3, trừ 1 bình là 1. Rồi cuối cùng là trừ căn 6. Vì 3 trừ 1 là 2 cho nên hai cái biểu thức đầu nó có mẫu chung là 2. Đó bằng căn 6 trừ đi căn 2 cộng với căn 6 cộng với căn 2. Dưới mẫu là 2. Rồi trừ đi căn 6 riêng ra. Ta thấy cộng trừ căn 2 triệt tiêu, còn căn 6 cộng căn 6 là 2 căn 6. Dưới mẫu là 2, rồi trừ đi căn 6. 2 căn 6 trên 2 rút gọn 2 đi thì còn căn 6, rồi lại trừ đi căn 6 thì kết quả bằng 0. Ta sang bài 3.30. Giả sử lực ép của gió khi thổi theo phương vuông góc với bề mặt cánh buồm của một con thuyền tỷ lệ thuận với bình phương tốc độ của gió. Hệ số tỷ lệ là 30. Trong đó, lực ép được tính bằng Newton và tốc độ được tính bằng mét trên giây. Câu hỏi A. Khi tốc độ của gió là 10 mét trên giây thì lực ép là bao nhiêu Newton? Câu B. Nếu cánh buồm chỉ có thể chịu được một áp lực tối đa là 12.000 Newton thì con thuyền có thể đi được trong gió với tốc độ gió tối đa là bao nhiêu? Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Đề bài cho biết là lực ép tỷ lệ thuận với bình phương tốc độ của nó và hệ số tỷ lệ là 30. Như vậy từ đề bài đã cho thì ta có công thức. Công thức tính lực ép thì F bằng 30 nhân V bình. Rồi chúng ta vào giải quyết câu A. Khi vận tốc của gió là 10 mét trên giây. Từ đây ta suy ra V bằng 10 mét trên giây. Thì F bằng 30 V bình. Ta thay số vào bằng 30 nhân với 10 bình. Vậy bằng 30 nhân 100. Kết quả bằng 3.000 Newton. Ta sang phần B. Nếu cánh buồm chỉ có thể chịu được một lực tối đa là 12.000 Newton thì con thuyền có thể đi được trong gió với tốc độ gió tối đa là bao nhiêu? Đề bài nói lực tối đa là 12.000 Newton, cho nên nếu F nhỏ hơn hoặc bằng 12.000 Newton thì ta có F thì công thức của nó chính bằng 30 V bình. Như vậy ta thay thế là 30 V bình nhỏ hơn hoặc bằng 12.000. Ta thực hiện chia cả hai vế của bất đẳng thức này cho 30 là cho số dương đó. Thì ta được là V bình nhỏ hơn hoặc bằng 12.000 chia cho 30 thì kết quả bằng 400. Vì V là số dương, V bình nhỏ hơn bằng 400, từ đây ta suy ra V nhỏ hơn hoặc bằng căn số học của 400. Tức là V nhỏ hơn bằng căn 400 là 20. Do đó ta trả lời là vậy con thuyền đó có thể đi được trong gió với vận tốc tối đa là 20 mét trên giây. Ta sang bài 3.31. Rút gọn các biểu thức sau. Câu A là căn thức bậc 3 của trừ x trừ 1 tất cả mũ 3. Và câu B là căn thức bậc 3 của 8x mũ 3 trừ 12x bình cộng 6x trừ 1. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Câu A. Ta có căn thức bậc 3 của trừ x trừ 1 tất cả mũ 3. Thì chính bằng trừ x trừ 1. Số mũ 3 là mất căn bậc 3.
Ta sang phần B là căn thức bậc 3 của 8x mũ 3 trừ 12x bình cộng 6x trừ 1. Nhận xét thấy rằng đa thức này có 4 số hạng, khả năng sẽ đưa về dạng A trừ B tất cả lập. Rồi chúng ta sẽ phân tích để đưa về. Thì căn thức bậc 3 của 8x mũ 3 ta viết là 2x tất cả mũ 3. Trừ 12x bình ta viết là trừ 3 nhân với 2x tất cả bình rồi nhân với 1. Cộng với 3 nhân với 2x nhân với 1 bình. Rồi trừ 1 ta coi là 1 mũ 3. Như vậy nó rất phù hợp với hạng thức A trừ B tất cả lập. Do đó bằng căn bậc 3 của biểu thức trong căn chính là 2x trừ 1 tất cả mũ 3. Vậy mũ 3 là mất căn bậc 3. Như vậy kết quả bằng 2x trừ 1. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.